Ba miền đất Việt ẩm thực khỏe lành. Khỏe từ nguyên liệu, lành từ cách nấu. Để Tết này mẹ nâng niu sức khỏe cả nhà. Ẩm thực miền Bắc tinh tế, thanh nhẹ, dùng nhiều hai vị mặn chua. Nức tiếng là cơm mẻ chua thanh, mùi hương đủ nhăn cánh mũi. Kết hợp cùng thì là thoảng nhẹ, nghệ vàng đậm nồng, cho cá thơm mà không gắt. Nêm chút yêu thương cho thấm vị ngọt ngào. Nướng vàng trên lửa cho hương càng nức mũi. Cuốn chặt tươi mát béo thơm. Ông ơi, ông ra ăn cơm ạ. Để an hòa mâm Tết. Vào miền Nam trù phú, ẩm thực phóng khoáng, chẳng ràng buộc quy tắc. Cả Thác Lác được biến tấu với tinh thần Nam Bộ hào sảng. Thịt cá dẻo bùi, thoảng mùi sông nước. Quết cùng tâm sức, cho thịt dẻo thêm dai. Chiên vàng trên dầu nóng. Để trong thì ngọt thơm, mà ngoài thì giòn rụm. Nè, hư quá con. Đến miền Trung, món ăn đầy đủ 5 vị, đậm đà như cuộc sống. Nè chị, gửi con ra ăn Tết thì. Nổi tiếng là sợi mì Quảng cầu kỳ với 2 lần tráng bột. Tinh hoa xứ Quảng kết hợp cùng sò điệp ngọt dịu. Thêm nước trộn 5 vị đậm đà. Để cũ mới hòa hợp, cho xuân sang an lành. Má con gửi cô. Má ơi, cái lần mình đu điểm không? Keno giới thiệu bộ sưu tập 21 món Tết An Hòa. Tết này, hãy cùng Keno nâng niu ẩm thực Việt để mâm Tết thêm món an hòa. Keno, an hòa vì Tết, an lành xuân sang.